Misty, Brock tiếp tục hành trình, bỏ Pikachu ở sau lưng, ngủ say như hũ nút. Trên đường, họ gặp một hippie, người thích chơi sáo, đang thổi sáo cho mình và cho người khác vì xin chút đồ ăn, nhưng ai cũng không có thức ăn. Bọn này đi du lịch kiểu gì mà thức ăn hết sạch rồi, mình tự hỏi. Cuối cùng, họ tới một thị trấn, nhưng quái âm thay, các cửa hàng, tiệm bánh, nhà hàng đều hết đồ ăn. Nguyên nhân, con suối bị chặn, rụng rẫy không có nước, dân làng sắp bệnh bụng. Thị trưởng mời họ vào nhà ăn, đãi chút gì đó, nói là suối ở chỗ kia bị chặn rồi Ash ở nhóm quyết định đi ngược suối lên để tìm cái gì đó sai. Họ phải vượt qua rừng dây gai, Misty bị trầy trụa, cảnh này vừa căng vừa cười vì Misty than đau nhưng vẫn chịu được để đi tiếp. Và rồi họ phát hiện ra một Snorlax ngủ ngay phía trên nguồn nước, nằm chắn đường suối, nó nặng, nó to, nó làm cây chắn suối cực mạnh. Ash nhảy vào thử đủ trò gọi nó dậy, loa phóng thanh, xô nước, cả làng hợp lại không ăn thua. Team Rocket xuất hiện, như cái cách mà mọi người đều biết rồi, muốn bắt Snorlax, và cả món nước ruộng của tiệm bánh, về làm của riêng. Họ dùng khinh khí cầu ở cáp để kéo Snorlax lên, kế hoạch vốn nghe ngầu nhưng thực chất rất dễ vỡ, cáp đứt, khinh khí cầu lủng lẳng, Mèo ọ ba lô lôn rơi vào lòng suối khô. Thảm họa mô tả mình nghĩ họ học thả diều chứ không học kéo Pokemon. Đến lúc này, mọi người gần như bỏ hết hy vọng, Snorlax vẫn ngủ như không có ngày mai. Rồi các bạn nhớ hippie thổi sáo ở đầu tập không? Hóa ra cái sáo đó là Pokeo, dụng cụ thức tỉnh Snorlax khi cần thiết. Ash ơi nhóm chạy tới kêu hippie lại, tranh nhau để mang Fluff tới chỗ Snorlax. Jessie thì sai Arbok, Ash thì dùng Pidgeotto để ngăn Team Rocket, rồi hippie thổi Pokeo, ôi thôi rồi, hiệu ứng cảm giác, lẽ ra nên mang Fluff theo từ đầu. Snorlax tỉnh dậy, nhưng nhìn suối vẫn chưa chạy, vì gai, thong, trắng quá nhiều. Ai mà nghĩ được Snorlax rất thích ăn gai? Mình thì không. Nhưng nó bắt đầu ăn gai, gặm gai, xơi gai, mọi người xem mà lắc đầu cười. Khi Snorlax ăn hết đám gai trắng suối, nước lại chảy, ruộng lại tươi tốt, nhà cửa lại bán được bánh mì, người dân lại có bữa no. Happy ending mà. Cuối tập, thị trấn tổ chức tiệc ăn mừng, Ash ơi Misty Brock được đãi no nê. Pikachu tỉnh ngủ, ăn uống no đủ. Team Rocket lại bị Black Ops như thường lệ. Ash ơi Misty Brock đi lang thang, bắt gặp một hội chợ lưu động, Carnival. Mình tưởng nghi hội chợ gì mà vui, nhưng hóa ra, có một tên ảo thuật gia tên Melvin đang thất nghiệp vì trợ lý bỏ đi. Misty hiền như con mèo, bị kéo vô làm trợ lý ảo thuật dù chỉ biết cười trừ. Melvin cố gắng làm trò ảo thuật, dùng cây gậy lửa, khói, biểu diễn nửa chừng rồi mọi thứ hơi bị thất bại hài, nhào lộn, cháy khét lẹt, người xem hoảng hồn. Misty và nhóm bạn cố tiếp tay giúp nhưng vẫn hỏng. Melvin, mặc dù thất bại ban đầu, vẫn muốn tiếp tục vì mơ ảo thuật lớn. Tới lúc này, Ash nghĩ, làm sao để show của Melvin nổi bật. Rồi Melvin phát hiện Esset, một vài con, khả năng sử dụng Hinoshi, thiên hướng ru ngủ. Melvin liền nảy ra ý định dùng nó để thu hút đám đông, ai ngủ là mình thắng khán giả. Nhưng các Esset không đủ, Melvin muốn nhiều Exeggutor hơn. Bắt đầu thu thập, sử dụng Hinoshi, dụ Dream, dụ ngủ. Mình nghĩ cảnh này giống clip livestream làm cho audience ngủ quá. Team Rocket thì không thể để Melvin có tất cả spotlight, họ muốn xâm nhập để bắt Exeggutor lợi dụng việc Hinoshi. Nhưng như thường lệ, kế hoạch vớ vẩn đụng độ bị lật tẩy. Exeggutor đông như rau mùa hè, họ bị lẫn lộn, Hinoshi qua lại, Exeggutor Hinoti lẫn nhau, rồi hỗn loạn. Rock ở Meteor Ash cố gắng dọn dẹp mớ hỗn độn này, nào để đám Exeggutor đi, nào làm show tiếp, rất nhiều cảnh chỉ ôm đầu, lắc đầu vì Exeggutor bị mất kiểm soát ở đấy. Và rồi đến lúc cao trào, Exeggutor tràn lan, khói Hinoshi bay mù mịt, mọi người gần như muốn bỏ cuộc. Nhưng Misty và nhóm không chịu, họ nảy ra tuyệt chiêu lửa, Charmander được sử dụng để đốt cái gì đó, hoặc dùng lửa để làm cho đám Exeggutor dựng lại trật tự. Charmander rất cố gắng, cháy rực rồi mệt, nhưng đúng lúc ấy Champan lớn, Charmander tiến hóa thành Charmeleon. Ash vui như Tết. Và cuối cùng họ dùng lửa, năng lượng từ Charmeleon phối hợp của các Pokemon khác để ngăn Exeggutor, đưa hội chợ trở lại bình thường. Exeggutor dừng lại, Hinoshi tắt bớt, đám khói tan, mọi người thoải mái.
Sau khi mọi thứ yên ổn, hội chợ bị hư hại chút, bút vỡ, trang trí lộn xộn, khói vẫn bay, Melvin thì vẫn muốn tiếp tục mơ lớn. Mitty nhẹ nhàng nói, Melvin, show của anh hơi cháy nhưng có tương lai nha. Ash thì ôm Chamelen, Brock cười cười nhìn Mitty, kiểu như Mitty, em có thấy Chamelen ngầu chưa? Melvin tạm biệt nhóm bạn, tiếp tục theo đuổi ảo thuật, Ash và nhóm đi tiếp với Chamelen mới toanh. Mitty tự hào đường vào trên N vẫn đầy gian nan, nhưng có những bước ngoặt rất đã. Ash, Mitty Brock lang thang, tới một làng rất nhỏ, đến nỗi không có diêm. Mitty kiểu thôi bỏ qua, Ash kiểu có diêm thì dừng lại, nhưng Brock bảo tụi nó hết đồ ăn hoặc cần tiếp tế nên phải ghé. Làng đó là nơi sống của một cô bé tên Cassandra và Parag. Parag bị bệnh hoặc yếu đuối, không thể chiến thắng trong battle dù cố gắng rất nhiều. Cassandra chăm sóc nó rất dịu dàng. Asra yêu cầu Chamelen ra battle với Parag dù biết Parag yếu hơn, nhưng Chamelen từ chối, hoặc ít nhất là không nghe lệnh. Tại sao? Vì Chamelen nghĩ Ash chưa đủ chứng tỏ bản thân để được tôn trọng. Cassandra thì buồn, Ash tự ái, Mitty Brock lo lắng. Lúc Chamelen không nghe lời là lúc khán giả bắt đầu cảm giác, sự tiến hóa không chỉ cần sức mạnh mà cần được tin tưởng nữa. Đến màn Mel khoái chí, hắn muốn giúp Parag để gây ấn tượng với Cassandra, vì trước đây cô ấy đã chăm sóc Mel khi nó bị sốt. Mel đào sâu huấn luyện Parag với Abbott và Wirin, làm thế nào để Parag nghĩ nó mạnh, tự tin hơn, kiểu tự tạo áp lực cho bản thân rồi vượt qua, và đôi khi Mel giả vờ bị Parag knock out để Parag tưởng nó mạnh. Team Rocket đương nhiên không chỉ giúp vì tốt bụng, họ muốn Parag mạnh để lợi dụng trong kế hoạch của mình. Classic. Cuối cùng Parag được đẩy vào trận chiến với Chamelen. Chamelen vẫn kháng lệnh, đánh chán chê. Rồi Parag dùng Spore, bào tử ngủ, khiến Chamelen ngủ. Đây là khoảnh khắc lật kèo Parag chứng minh nó không chỉ là con Pokemon yếu đuối. Parag đánh trúng Chamelen, cái cú đúng bụng khiến Chamelen bị knock out hoặc ít nhất bị thiệt hại nặng, và Parag tiến hóa thành Parasect. Wow! Hiệu ứng mạnh lắm, vừa bất ngờ vừa xứng đáng. Sau trận chiến, Cassandra chia tay Parasect, để nó tiếp tục hành trình cùng Ash ở nhóm. Rất cảm động vì cô bé đã chăm nó từ lúc còn yếu đuối. Ash cũng rút ra bài học về tôn trọng và kiên nhẫn đối với Pokemon. Mel thì tham vọng lãng mạn vẫn đầy, nghĩ rằng mình sẽ trở thành mascot của Cassandra, nhưng rồi cô không thuê nó cho mục đích đó. Hơi tiếc cho Mel, nhưng đúng cái tính. Ash, Mitty, Brock đang vật vã vì không biết mình đang ở đâu, bụi, cát, nắng, hoang mạc nghe giống thất lạc trong bản đồ lạc mẹ rồi. Rồi bỗng phát hiện thành phố Neon Town, thành phố sáng đèn suốt ngày đêm, không ngủ luôn nha mấy bạn. Họ bước vào mà chưa kịp chào hỏi, Ash đã bị người ta va phải. Ash liền nổi khùng. Mitty bảo xin lỗi đi, Ash, không. Classic Ash rồi. Officer Jenny xuất hiện như Superman, xua tan nguy cơ cắt cớ. Sáng hôm sau, Ash và Tim đã quá mệt mỏi với thành phố ồn ào đi đến rừng tìm chỗ yên tĩnh, và thật may, họ gặp Jigglypuff. Mitty hí hửng muốn bắt, dù nó không phải Pokemon nước. Nhưng Jigglypuff không hát được. Nó làm mặt buồn, nước mắt lã chả. Mitty xin lỗi, ôm nó và quyết định dạy nó hát. Vì ai lại muốn một ca sĩ không biết hát đúng không? Trong lúc Ash và nhóm đang luyện bài, Team Rocket lăm le mưu đồ, lấy giọng Jigglypuff để làm mọi người ngủ hết, rồi cướp Pokemon của đồ đạc. Cái plan hơi bựa nhưng đúng với style Team Rocket rồi. Ash đáp lại bằng Bulbasaur, Jim dùng Wirin, rồi Bulbasaur quay Wirin thổi Poison Gas làm chính Team Rocket chịu ảnh hưởng, Staryu dùng Water Gun làm sạch hết. Một pha đánh nhau vừa ấm vừa hài. Sau trận đánh, Mitty tập hít thở, Brock cho Jigglypuff ăn trái cây chữa cổ, cái này mình rất thích, nhân vật phụ có đất diễn. Rồi lúc Jigglypuff hát thử, mọi người ngủ hết. Thậm chí Pikachu đang được khen giọng tốt, cũng bị đá cho người ta bóc mẻ. Rồi cái khung cảnh Mitty cố gắng giữ Jigglypuff không phòng bóng bay, Brock mua trái cây. Căng đét. Cuối cùng họ mang Jigglypuff về Neon Town, hy vọng lần này có khán giả chịu nổi bài hát tới cuối. Team Rocket cải trang làm ban nhạc rock, có stage, ánh sáng, mic đủ kiểu. Jigglypuff hát, mọi người ngủ thiếp đi, hết thảy, kể cả Team Rocket, dù đeo nút bịt tai. Khi mọi người ngủ, Jigglypuff nổi giận, lấy bút dạ quẹt lên mặt người ta,
vẽ remake, vẽ hình này hình kia, đúng là hát ghi hát xấu tặng Joker. Sáng hôm sau, Nax và nhóm tỉnh dậy, mặt mũi lem nhem. Thành phố thì dễ thương hơn rồi, ai cũng dịu dàng, ai cũng xin lỗi nhau vì đã cau có. Ai va vào Ash trước đó cũng quay lại xin lỗi. Tất cả vì ngủ một giấc ngon. Mitty buồn vì không bắt được Diglip, nhưng trong sau lưng OH ho, Diglip âm thầm theo sau nhóm, vẫn tiếp hành trình khổ luyện tìm ai đó nghe hết bài hát mà không ngủ. Cảnh mở màn, Pikachu chơi đùa, ăn táo ai ngờ nuốt luôn nguyên quả, đẹp mặt chưa? Nghẹn tức thì, Ash or Mitty or Brock hốt hoảng. Nhưng quái âm, Pokemon Center xa lắm, không có gần. Thế là nhóm phải tìm bác sĩ người, Human Doctor, để cứu Pikachu. Họ tìm được bác sĩ Proctor, người này ban đầu không muốn chữa vì không phải bác sĩ Pokemon, hơi lơ đãng, thậm chí mắc bệnh giấy, cô y tá doi đẹp quá. Mitty phải thuyết phục mạnh lắm mới được. Khi mọi người tưởng đã xong vụ Pikachu, thì tin nóng ghê tới, có vụ tai nạn xe chở Pokemon, do Team Rocket gây ra. Nhiều Pokemon bị thương, Pokemon Center đầy bệnh nhân, bác sĩ doi gọi Proctor tới giúp. Proctor đánh giá cần thêm người hỗ trợ, và xin Ash or Mitty or Brock mang đồng phục bác sĩ, y tá vào hỗ trợ. Mitty được gọi về tự nhiên, kiểu bản năng làm y tá tốt, Ash ghen, vì Mitty được khen, rất đời. Trong bệnh viện, nhiều cảnh rất cảm động, Ash phải giữ Cubone đau, Brock ở Mitty an ủi, làm vệ sinh, nối sừng cho Pinsy bị mất sừng, Mitty lấy vôn tốt ra từ miệng Whipping Bell, tất cả đều phải tỉ mỉ và kiên nhẫn. Có một thử thách nữa, Proctor bị vô tình tiêm thuốc gây mê, anesthetic, ngủ mất. Ash or Brock or Mitty phải tự lo lấy mà vẫn phải đảm bảo Pokemon bị thương được cứu chữa. Pikachu or Bulbasaur Squirtle hỗ trợ, có khi dùng Thunderbolt, Water Gun để giúp kiểm soát tình huống. Team Rocket bị thương cũng phải vào viện, Arbok với Weezing bị nạn, Mel buồn vì Cham, vòng trang trí trên đầu, bị hỏng, cảm giác bị tụt hạng so với lúc đang hai với vụ trộn. Bên cạnh đó, Chansey xuất hiện để hỗ trợ, nó giúp an ủi, chăm sóc các Pokemon, đặc biệt khi Mel khóc vì Cham, Chansey cố làm rõ ý nghĩa hơn là cái Cham, và cảnh Chansey chặn Team Rocket muốn lấy hết Pokemon, Chansey đứng ra bảo vệ mọi người. Cao trào, Team Rocket định lợi dụng hỗn loạn để trộn Pokemon, tung Stretcher, giả vờ cứu chữa, rồi bắt cóc, trộn. Nhưng Chansey Proctor tỉnh lại Ash, Mitty or Brock, Bulbasaur mọi người chung tay ngăn chặn. Amusing moment, Mel chỉ muốn Cham của mình, làm đủ trò, buồn cười đáng thương luôn. Và cuối cùng, bệnh viện quay lại trạng thái bình thường, Pokemon được chữa lành, rồi nhóm lại lên đường tiếp, Pikachu khỏe lại, mọi người thở phào. Ash, Mitty, Brock đang đi ngang thì nhìn thấy poster Amazing, người trên poster nhìn giống hệt James của Team Rocket. Không phải chỉ giống, mà giống đến từng kiểu tóc. Đúng lúc đó, một chiếc limo chạy tới, một người lạ hỏi là đã thấy người trong poster chưa? Ash trả lời có, và thế là được mời lên limo đi đến biệt thự James từ chối ban đầu nhưng bị Jessie và Melody không thương tiếc. Vào biệt thự, Butler Hopkins, người quản gia, tiết lộ, James lại là con trai nhà giàu, cha mẹ ông vừa qua đời sáng hôm đó. Nếu James không cưới cô fiancé tên Giselle trong 24h, toàn bộ tài sản sẽ bị cho từ thiện. Ôi trời, ép cưới kiểu phức tạp luôn. Jessie O'Mel thấy tiền rồi mắt tròn mắt dẹt muốn lợi dụng thỏa thuận này. Nhưng James thì buồn rầu vì từ nhỏ đã ngán ngẩm với quy tắc sĩ diện của gia đình. Anh ấy từng bỏ học trường Poketech, tham gia băng đạp xe, rồi chạy trốn vì không chịu nổi cuộc sống có quá nhiều quy định. Jessie và Mel làm trò Invisin Costume Jessie giả mạo James để lừa Hopkins, bàn tay Mel điều khiển, như Mario. Cảnh này khá hài vì costume vô hình mà ai cũng thấy rõ là có người mặc nhưng vẫn cố sống chết. Sau đó, James bị dẫn vào phòng có quan tài cha mẹ, họ giả chết để bắt James trở về nhà. Lúc mở quan tài Supri, cha mẹ James vẫn sống. Họ dựng lên màn kịch bắt con trai phải trở lại, lấy lại tài sản của ép cưới Giselle. Jessie, Mel mới biết mình bị lợi dụng trong kế hoạch này. Trong lúc mọi chuyện hỗn loạn, Growly chú Growl trung thành của James, từ Dogao lao ra cứu chủ. Cảnh này khá cảm, chó bạn tốt nhất của con người. Villepum của Giselle được tung ra dùng Stun Spore để trói James của cả nhóm. Nhưng Growly Pikachu hợp lực,
Dùng Flamethrower Thundershock nào Villepum, Yetzel phải chạy mất dép. James cũng chọn rời biệt thự, từ chối cuộc sống ép buộc để sống đời tự do bên cạnh Team Rocket or bạn bè. Cuối tập, James nói lời tạm biệt với Crowley, dù Crowley rất muốn ở lại. Anh chọn đường đi của riêng mình, không thuộc về giới thượng lưu, không bị ép buộc, không vì tài sản. Jesse thì hơi thất vọng, Mel thì buồn vì không có lợi ích, nhưng vẫn là bạn đồng hành của James. Ash, Mitty, Brock thì rút ra được, sự tự do, được làm chính mình đôi khi quan trọng hơn tiền hay địa vị. Ash, Mitty Brock đi trong rừng nghe tin đồn có Farfetch'd hiếm xuất hiện. Ash hơi sốt ruột muốn bắt nó lắm rồi. Mitty thì bắt gặp Farfetch'd đang cố làm duyên, cô mừng lắm muốn bắt, nhưng nó bay đi. Cô quay lại gặp một cậu bé là Kate, bất cẩn làm rớt túi Mitty. Khi Mitty tìm lại thì phát hiện túi của mình đã bị tráo bằng một túi đầy đá. Bất ngờ chưa? Kate là kẻ tráo túi, lấy hết đồ Pokemon của Mitty luôn. Kate không chỉ thế, cậu ta lừa Mitty và cả Ash Brock bằng chiêu trò túi trống gửi đá rất thần sầu. Ước gì học cái này trong đời thực nhỉ? Đồng thời, Team Rocket nghe chuyện về có túi chứa Pokemon thì liền nhảy vô muốn tiếp tay hôi của, rồi Kate tiếp tục lừa cả Team Rocket, khiến họ tưởng mình đang được cái túi quý báu rồi, nhưng hóa ra cũng chỉ toàn túi đá. Đến lúc Kate bị bắt lỗi rồi, Mitty's nhóm thông báo Officer Jenny. Nhưng trước khi để vụ lộ rõ, Kate bị ép phải để Farfetch'd chiến đấu. Bulbasaur của Ash vs Farfetch'd. Bulbasaur thắng phần đầu, Farfetch'd có vẻ yếu. Rồi Mitty muốn chiến thay, nhưng nhớ là túi Pokemon của cô vẫn chưa được trả lại, nên chỉ có Psyduck. Farfetch'd dùng củ hành, lết, đập vào đầu Psyduck, làm Psyduck đau đầu kinh khủng. Trong cơn đau, Psyduck phát ra sức mạnh bất ngờ, dùng đi sang làm Farfetch'd tê liệt rồi đập nó vào cây. Wow! Bất ngờ ghê lắm đấy. Team Rocket thì sau khi bị lừa túi đá, còn bị vôn tốt, vì cây tráo Pokebanks đầy vôn tốt, rơi từ túi gửi phát nổ gần họ. Đúng là cái nghiệp lừa người bị lừa lại. Sau vụ nổ vôn tốt của trận đấu giữa Psyduck và Farfetch'd, Kate nhận ra, mình sai rồi. Anh trả lại tất cả Pokemon đã lấy trộm, nói lời xin lỗi, và quyết định sẽ sống tử tế hơn. Farfetch'd cũng được coi trọng hơn vì khả năng nó đã tiềm ẩn. Ở đồn cảnh sát với Officer Jenny, Mitty vui mừng khi lấy lại Pokemon, và Kate được may mắn không bị kiện vì mọi người đã được nhận lại. Farfetch'd và Kate quyết định rằng họ sẽ đi tiếp, nhưng lần này bằng con đường tử tế, Kate sẽ huấn luyện Farfetch'd cho có lực hơn, không lừa đảo nữa. Mở đầu tập, Ash, Mitty Brock rời Pokemon Center, Ash nghĩ về quả trứng mà nhóm đã mang theo từ lâu, mọi người đoán xem trong đó là gì? Dữ liệu Pokemon mới, cả giọng nói mới nữa, cái này nghe hơi Retechi lạ tai. Mickey và nhóm đang bàn chuyện trứng đó thì bị Team ai sẽ giữ nó? Ai sẽ lại mẹ, cha của Togepi? Câu trả lời là Togepi chọn Mitty. Vì Mitty là người đầu tiên nó nhìn thấy sau khi nở, khi Togepi chọn Mitty, mọi người đều chấp nhận. Mel hơi buồn, vì đã rất